Bác khắc đi đâu em tia theo đó đó nha. Bạn hiền tôi ơi, xa cách nhau đã từ lâu gặp lại nhau đây trái đất tròn phải vậy không anh? Hữu duyên là đây thiên lý đang tương ly rượu tương phùng nay mới anh trong tình đề huân đời hơn ta hơn tiền hơn bạc ta hơn đời có đẹp không có đẹp có tâm mỗi em thầy quên quay cái này về để lấy bằng chứng đời hơn ta hơn tiền hơn tại vì có nhất em ta hơn mà có gì giờ sức khỏe không cho phép có cái say ai hơn bọn mình được chữ tình ở phía dưới nó hơi bị trống một chút nhưng mà không sao lát mình chụp hình đó thì mình sẽ che cái chữ nếu mà để chữ xuống thấp quá thì là hơn 10 năm đời càng gian truân đã khiến ngày càng xa chúng ta gặp mây mới có đêm hôm nay vui trọn đêm này mừng ngày anh em gặp lại đây là gọi đây là xôi sắn khoai mì đây là xôi ngô đời hơn đây là xôi đậu phộng tiền hơn bạc ta đúng rồi giò cháo quậy này là gì con đời hơn ta gọi tiền hơn gọi ta hơn đời này là gà xếp hai có cái xoay đó cũng là gà xếp hai mà có ớ nhưng mà cay được chứ có phải có bị cay không nay hả ăn cay đi cho lột lưỡi nói cho nó nhiều không ăn cay hả? Trời ăn cay ngon lắm á, này là bánh cuốn. Ăn cay ngon lắm á. Bánh cuốn. Càng bánh cuốn hành truy đúng rồi. Trời ơi, con gái biết rằng quá ha. Dạ. Này là bún. Ngày đúng rồi. Càng này là gì? Chả. Này là chả. Chúng đã gặp mây. Này là chả. Chả giò. Chả giò. Đúng rồi. Này là chả giò. Phải gì nữa? Ở trong này là gì? Bưởi hay gì hả? Bưởi để cúng hả? Bưởi để ăn. Đây là bưởi để ăn. Cái này là chọn đêm này. Cái này là quýt, là nho. Ồ, đúng rồi. Cái này là ananas. Thì diệt là gì? Thì diệt là gì? Thơm. Thơm, đúng rồi. Cái đó hả? Cái đó là gì cô không biết luôn. Đậy nắp lại. Này là nàng tiên đang cắt giò chả.
Một nàng tên Hương. Cô mà quay vào tao đập cho đó. Ở trời em quay qua bỏ. Một nàng tên Hương, nàng tên gì quên mất, mẹ tên Dũng. Bà Hương bà lại em quên hết rồi. Đây quay em khách luôn rồi. Con chỉnh này trước hả? Bây giờ ăn rồi ạ. Đó hồi nãy nó đi lấy cái giấy không, đi để đâu ta? Thì sao? Thank you.
quay trên kia. Tìm về nơi đây, ước mong ta bên.
chân ta lang thang trong vườn hoa. Giờ thì đã biết trái tim đang cô đơn. Sống vui nơi phương xa ta được gì? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xin mời chào mọi người. Theo
sao lá rơi vỡ em buồn. Đêm cô đơn mà thấy em cười, thành phố như đôi khi nhau. Ôm thứ yêu trong cánh tay này, mơ ngày xưa nụ hôn nồng cháy. Đêm cô đơn anh thấy em về, đời lạnh giá buốt đôi bàn chân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.